Hay mình đi xem bắt cắp, bắt ốc. Đi xem bắt chuột, đi máy cắt. Cha mình bắt chuột, cha mình bắt chuột nha các bạn. Mình bắt ốc được rồi, mình bắt chuột. Con chuột cắn tay mình đâu. Mình mà bảo ăn dọc sinh nha, ăn dọc sinh ở chỗ máy cắt. Mình đi kiếm cá nha. Hồi nãy kiếm được một cái giờ đâu cũng tiêu rồi, kêu dữ. Thế bạn ai ra đó đâu máy cắt vậy. Chạy nó giá bắt chuột nha. Bạn muối đây nó hổ luôn. Đi đi